Cũng đã rất lâu tôi chưa ra video mới, cái từ sau cây kênh cũng bị mất. Nhưng giờ đây, tôi đã trở lại và mang đến cho mọi người một luồng gió mới. Một danh sách anime hành động đáng mong chờ nhất ra mắt vào năm 2022 đến năm 2023 này. Ok, với là câu nói cũ, chúng ta hãy cùng bắt đầu video của ngày hôm nay nào. Never gonna look back, 'cause damn I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change, slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. Vị trí đầu tiên, Speed Gun. Nếu là tín đồ của thể loại hành động và khoa học viễn tưởng, thì chúng ta không thể không nói đến bộ anime này. Bộ manga gốc đã được phát hành vào những năm 1989 đến năm 1996 và được biên soạn thành 11 tập. Nội dung của phim cũng không quá là dài dòng. Câu chuyện xoay quanh Yu Ominee, một học sinh trung học. Không chỉ vậy, cậu ta còn là một Speed Gun thực tập tại Arkham. Tại thế giới này, hàng nghìn năm trước, đã có một quốc gia cổ đại từng sở hữu những món đồ công nghệ hùng mạnh. Tuy nhiên, chúng đều đã bị hư hỏng vì con người thời đó không muốn chúng lọt vào tay những kẻ xấu, vì những thứ này có thể trở thành mối nguy hại của thế giới. Và nhiệm vụ của Yu đó là bảo vệ những thứ này bằng mọi giá. Nếu các mảnh tan tích này rơi vào tay những kẻ ác, thì nền văn minh có thể sẽ bị lụi tan. Và tất nhiên, đây là bộ anime đã được truyền hóa từ những năm 90. Tôi nghĩ bộ phim sẽ thực sự rất ăn khách với những màn combat đỉnh cao không thua kém gì phim Hollywood. Một series anime mới với sự hợp tác của Netflix cùng Wit Studio với tên gọi là Vampire in the Garden. Thuộc thể loại hành động và vampire là một series anime được Netflix công bố và đã khởi chiếu vào ngày 16 tháng 5 năm 2022. Câu chuyện kể về hai cô gái có tên là Momo và Fry. Cả hai đều có những hoàn cảnh khác nhau đã vô tình gặp gỡ và tạo nên một tình bạn khó có thể xảy ra giữa con người cùng với Macaron. Thất bại trong cuộc chiến chống lại Macaron và mất hầu hết các thuộc địa trên trái đất, con người muốn xây dựng một thành phố biệt lập bên trong một bức tường ánh sáng để có thể bảo vệ bản thân và mở rộng phạm vi sinh sống của mình. Momo, người muốn cùng tồn tại với Macaron, đã có một cuộc gặp gỡ định mệnh với nữ hoàng Macaron là Fry, người đã từng rất yêu thương con người. Họ bắt đầu đi trên con đường tìm kiếm một nơi có tên là Thiên Đường. Và nếu ai muốn theo dõi bộ anime này thì hãy đến với Netflix. Mọi người có thể trải nghiệm từng tập của bộ phim này tại đó. Boku no Hero Academy Season 6. Thuộc thể loại hành động, trường học và shonen. Từ những giây đầu tiên trong trailer, ta có thể thấy Tomura Shigaraki sử dụng năng lực tan rã là All for One. Với phần 6, phe tội phạm với người dẫn đầu là Tomura sẽ xuất hiện nhiều hơn trong màn ảnh. Bên cạnh đó, ở phần này, chúng ta sẽ được tìm hiểu rõ hơn về mối liên hệ giữa All for One và One for All. Để cuộc của chúng ta sẽ được gặp gỡ các vị tiền bối sử dụng One for All đời trước. Tổng cái vé lại thì mùa này đã là mùa thứ 6 rồi, nên tôi xin phép không nói về phần nội dung nữa cho nó đỡ nhàm chán. Ba hoa luyên thuyên cho nó đỡ dài dòng. Với những tình tiết không thể bỏ qua trong phần này, chúng ta lại càng phải mong từng ngày, hóng từng giờ để không bỏ qua tập phát sóng đầu tiên của phần này được. Hãy cùng nhau đón xem nhé! Hell Paradise. Một bộ anime có tính chất huyền bí và ma mị, nó sẽ cho chúng ta có một ngày dài để có thể cày nát các bộ phim này. Chỉ cần xem trailer, chúng ta có thể thấy được lý do nó có mặt trong video của ngày hôm nay. Thuộc thể loại hành động và lịch sử. Bộ phim tập trung vào Gabimaru, từng được tôn vinh là ninja mạnh nhất trong làng, tuy nhiên hiện đã rửa tay gác kiếm vì vi phạm phải luật lệ của làng. Sau khi bị bắt, anh ta đã tuyên bố rằng mình không còn gì để sống. Tuy nhiên, do trình độ luyện tập siêu phàm của mình, anh ta đã vô tình sống sót sau nhiều lần bị hành quyết.
Tôi nỗ lực chặn đầu cho đến thắt cổ, từ xin trái qua xin phải, rồi xin lên xong xin xuống nhưng vẫn không chết. Tất nhiên hai cô trên là tôi tự biện. Các hành quyết Sagiri Aseamon nói với anh ta rằng anh ta còn gắn bó với cuộc sống lâu dài và giao cho anh ta một nhiệm vụ để có thể giành được sự tha bổng, đó là đi tìm thuốc trường sinh bất tử. Bộ này đọc manga so hay nha mọi người. Blades of the Golden. Thuộc thể loại hành động và lịch sử, lấy bối cảnh giữa triều đại nhà Tuy và nhà Đường. Triều đại có niên đại từ năm 618 đến năm 907 sau Công nguyên. Bộ phim theo chân nhân vật chính có tên là Đạo Ma, một tên đánh thuê với tay nghề cao và tinh thần mạnh mẽ, người đi khắp Trung Quốc cổ đại và kiếm sống bằng chính thanh kiếm của mình. Một ngày nọ, Đạo Ma chấp nhận một nhiệm vụ hộ tống đến thủ đô Trường An. Tuy nhiên, nhiệm vụ này hóa ra còn nhiều hơn so với những gì anh ta đã mắc cả. Cốt truyện của bộ phim này không chỉ bao gồm những âm mưu chính trị và một chính quyền áp bức, mà nó còn có một số yếu tố kinh dị như quỷ ăn thịt người. Được giới thiệu làm cho ta có cảm giác gợi nhớ đến các bộ anime đình đám trước đó như Dororo, Vinland Saga và Berserk. Đây đều là những bộ anime hành động lịch sử có tiếng tăm nhất trong thể loại Dark Fantasy. Và link xem ở đâu tôi sẽ để bên dưới phần mô tả đến khi phim được ra mắt nhé. Vinland Saga Season 2. Vinland Saga Season 2 cũng sẽ được góp mặt trong video ngày hôm nay. Với sự mở đầu vô cùng thành công của phần 1 vào năm 2019, bộ anime đã được đánh giá rất cao với những màn hành động vô cùng thích mắt và sự kết hợp ăn ý giữa nội dung kịch tính làm cho chúng ta có phần hồi hộp và gây cấn trong nhiều phân đoạn xuyên suốt của phần phim. Trong phần 2 này, tác giả cũng đã nói chúng ta nên chuẩn bị những ngày đen tối ở phía trước vì sẽ có rất nhiều mảnh combat đẫm máu nhiều hơn so với phần 1 và sự đau khổ của người xem mới thực sự chỉ mới bắt đầu và phần kết sẽ không kém cạnh gì với Attack on Titan. Nếu đã nhắc đến Attack on Titan thì chắc chắn mọi người cũng sẽ biết các phần kết nó sẽ vô cùng khó chịu rồi đúng không? Cho nên chúng ta hãy chuẩn bị một tinh thần thép để có thể xem phim đi nhé. Mob Psycho 100 Season 3. Tôi đoán đã có rất nhiều người nghe qua thông tin về Mob Psycho 100 vì đây là một trong những anime hành động nổi tiếng nhất trên thị trường từ trước đến nay. Cứ 3 năm sẽ lại có thêm một mùa mới. Và trong năm 2022 này, chúng ta sẽ được chứng kiến sự trở lại của Mob Psycho. Đã có tin đồn rằng phần thứ 3 sẽ là mùa cuối cùng của Mob Psycho 100. Tôi cũng không thể làm gì khác ngoài việc đưa bộ phim này vào danh sách của ngày hôm nay để thông báo sự trở lại của một siêu phẩm, đồng thời cũng là sự kết thúc. Tôi hy vọng sẽ được cùng mọi người đi đến cuối chặng đường của bộ anime này, cũng như nói lời cảm ơn đến tác giả trong suốt 3 phần phim. Và bây giờ chúng ta hãy đến với cơn sốt toàn cầu trong thế giới anime, Jujutsu Kaisen. 領域展開無料空所 Bộ anime đã làm mưa làm gió trong năm 2020 cho đến nay, thuộc thể loại hành động giả tưởng và siêu nhiên, được sánh ngang với bộ anime đình đám như Kimetsu no Yaiba với doanh thu hơn 17 triệu đô trong phần movie gần đây. Và còn hơn thế, sắp tới đây, chúng ta sẽ được mở mang tầm mắt với sự trở lại của phần 2 của bộ phim. Trong phần 2 này, chúng ta sẽ được chứng kiến những trận chiến vô cùng khốc liệt chưa từng có, và chắc chắn với phần này nó sẽ khiến cho một số người phải khóc thét. Với những sự mất mát vô cùng to lớn, nên ai định theo dõi bộ phim này, tôi khuyên nên chuẩn bị một tinh thần thép và khăn giấy trước đi nhé.挙式紫
Chainsaw Man, siêu phẩm nối tiếp siêu phẩm, đối thủ sáng tập của Jujutsu Kaisen. Là một kiệt tác khác đến từ Mappa đã tung ra trailer ngắn và đập tan mọi xếp hạng trước đó của ngày hôm nay. Với tông màu khá u ám, RT và animation được nhận xét khá tương đồng với Jujutsu Kaisen, cùng với phần âm nhạc đầy ma quái và kỳ dị, đã vượt qua mọi sự kỳ vọng của người xem. Đáng lưu ý hơn là các edit trailer mang đậm tính chất điện ảnh thay vì một TV series cũng đã khiến cho các fan đứng ngồi không yên, bị người mình tin tưởng phản bội và phải đối mặt với cái chết. Tuy nhiên, cái chết của anh ta chỉ mở ra một cuộc sống mới, được tái sinh thành một quỷ cưu hùng mạnh. Với sức mạnh của mình, anh ta đã thu hút được sự chú ý của cục an ninh công cộng và được mời tham gia trở thành một trong số họ, với lời hứa về một cuộc sống mà anh ta hằng mong ước. Bộ này cũng không kém phần u ám so với các vị trí trước đó, nhưng tôi nghĩ tôi đã xem hết bộ anime trong danh sách của ngày hôm nay, thì việc xem bộ anime này cũng không quá là khó khăn đối với những người có tâm hồn yếu đuối và mỏng manh, và còn dễ vỡ nữa. Và cuối cùng, chúng ta có sự trở lại của Bleach. さあ、絶望してくれるなよ。 Bleach lên nền kết Senhen huyết 9.000 năm sẽ được phát sóng vào tháng 10 năm nay. Với sự mở đầu của Bleach, chúng ta sẽ có một năm đầy đáng nhớ với toàn các siêu phẩm có mặt trong ngày hôm nay. Và đáng nói hơn thì đối với các fan kỳ cựu trên toàn thế giới, thì sự trở lại của Bleach đã giúp cho họ có thể trải nghiệm bộ tứ Shonen huyền thoại Naruto, One Piece, Dragon Ball và Bleach. Sẽ không có gì đáng thắc mắc khi ngôi vương của hôm nay tôi dành cho Bleach cả. Huyền thoại sẽ mãi là huyền thoại, một trong những bức tường kiên cố nhất trong lịch sử thế giới anime và manga, thì điều này vô cùng hết sức là bình thường.